xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Crochet. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi lưới với họa tiết chữ X như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là sợi cô tông gai nặng 100g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Trước hết đó là các bạn sẽ căng sợi ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc quấn quanh sợi một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo sợi qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 39 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 39 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 5 chân mũi móc xích đầu tiên và đâm vào chân mũi thứ 6, móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục các bạn lại gài lên 5 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc xuyên qua hai đầu sợi là nằm ở đây, kéo sợi qua và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã có được một mũi chữ X đầu tiên rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên mũi chữ X thứ hai bằng cách là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì quấn sợi quanh kim 2 lần, bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, kéo sợi qua lần thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ quấn sợi quanh kim một lần nữa, bỏ qua 2 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, kéo sợi qua lần thứ hai. Và sau khi đã có 4 đầu sợi trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo sợi qua từng cặp đầu sợi này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào hai đầu sợi nằm ở phía dưới là nằm ở đây, sau đó thì các bạn sẽ kéo sợi qua và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã có được mũi chữ X thứ hai rồi. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là mũi chữ X thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số mũi chữ X hiện giờ các bạn đang có là 8. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi móc xích, đó là chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư này, móc lên một mũi móc kép, sau đó thì các bạn lại gài lên 5 mũi móc xích nữa. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc xuyên qua hai đầu sợi nằm đối xứng với nhau là nằm ở đây, sau đó thì các bạn sẽ kéo sợi qua và móc lên một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự từ mũi chữ X thứ hai của dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha.
Khi mà các bạn móc mũi chữ X cuối cùng và kéo sợi qua lần thứ nhất rồi, để kéo sợi qua lần thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba tính từ dưới tính lên trong tổng số 5 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã móc lên. Sau đó thì các bạn sẽ móc mũi chữ X tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Thì ở phần đáy túi này gồm có 4 cạnh. Để móc phần thân túi thì trước hết là các bạn sẽ móc cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai, qua cạnh thứ ba và cuối cùng là cạnh thứ tư. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cạnh thứ nhất trước nha. Và ở cạnh thứ nhất này, cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai của phần đáy túi mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của cạnh thứ nhất thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất rồi, tiếp theo đó là đến cạnh thứ hai. Và ở cạnh thứ hai này cứ nửa mũi chữ X thì các bạn sẽ móc lên một mũi chữ X. Và ở cạnh thứ hai có tổng cộng là 2 mũi chữ X thì các bạn sẽ móc lên đủ là 4 mũi chữ X. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Như vậy là các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi, tiếp theo đó là đến cạnh thứ ba thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ nhất. Sau đó là đến cạnh thứ tư thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ hai. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết mũi chữ X cuối cùng của cạnh thứ tư rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi và tổng số mũi chữ X hiện giờ các bạn đang có là 24. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba của mũi chữ X đầu tiên, sau đó thì kéo sợi qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước. Đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một mũi chữ X và móc lên mỗi một mũi chữ X, và khoảng cách giữa mỗi mũi chữ X với nhau đó là một mũi móc xích, và tổng số mũi chữ X sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 24. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 9 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 9 rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 10. Ở dòng thứ 10 này thì các bạn sẽ móc phần viền miệng túi bằng mũi đơn ngược và cách móc sẽ là như sau. Trước hết là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc ngược về lại phía sau và các bạn sẽ đâm vào phần lỗ đầu tiên, sau đó thì kéo sợi qua và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục với chân mũi thứ hai các bạn cũng sẽ lặp lại cái bước tương tự như vậy. Sau đó là đến phần lỗ của hai mũi móc xích thì các bạn sẽ móc liên tục hai mũi đơn ngược cùng một phần lỗ. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại cái bước. Thì đối với chân mũi thì các bạn sẽ móc lên một mũi đơn ngược. Đối với phần lỗ nằm giữa hai mũi chữ X thì các bạn sẽ móc lên một mũi đơn ngược kế tiếp. Còn đối với phần lỗ mà các bạn móc lên hai mũi móc xích thì các bạn sẽ móc liên tục hai mũi đơn ngược cùng một phần lỗ. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết một vòng. Và quay lại chân mũi đầu tiên thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần dây xách. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần dây xách thứ nhất trước nha. Thì để móc được phần dây xách thứ nhất trước là các bạn sẽ chừa một cái đoạn sợi dài khoảng 25 cm. Sau đó thì các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên, tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là hai mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai, móc lên một mũi móc đơn. Thì các bạn hãy nhìn cấu tạo của mỗi chân mũi là gồm có hai đầu sợi đan vào nhau và tạo thành chữ V. Một đầu sợi thì nằm ở phía bên tay trái, còn một đầu sợi thì nằm ở phía bên tay phải. Ở đây các bạn sẽ đâm kim móc vào đầu sợi nằm ở phía bên tay trái và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào đầu sợi nằm ở phía bên tay phải và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai, trước hết là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc xuyên qua hai đầu sợi nằm song song với nhau là nằm ở đây. Sau đó thì kéo sợi qua và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Khi mà các bạn móc lên các dòng thì các bạn sẽ tạo được các nấc như thế này, mỗi một nấc là mỗi một phần nhô ra, thì các bạn sẽ móc lên đủ 88 nấc thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây xách thứ nhất rồi, với phần dây xách thứ hai, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần dây xách thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã có được hai phần dây xách như thế này rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối hai phần dây xách này với lại phần miệng túi cho mình. Để nối thì trước hết đó là các bạn cần phải xác định được 4 vị trí mà các bạn nối phần dây xách với lại phần miệng túi, cụ thể là nằm ở mũi chữ X thứ nhất, thứ 8, thứ 13 và thứ 20. Và sau khi mà các bạn đã xác định được 4 vị trí rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần dây xách thứ nhất trước nha. Ok, sau khi mà các bạn đã nối xong hai phần dây xách thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi lưới đi biển với họa tiết chữ X như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.